Nếu các bạn đã từng trầm trồ trước những chiếc Boeing 747 hay Airbus A380 mỗi lần chúng đáp xuống sân bay Nội Bài hay Tân Sơn Nhất, thì hãy tin mình đi, tất cả những thứ đó chỉ là đàn em khi đặt cạnh chiếc máy bay mang tên Antonov An-225 Mira. Trong giới hàng không, người ta không gọi nó là máy bay, người ta gọi nó là một thực thể kỳ vĩ, một kỳ quan cơ khí mà có lẽ cả trăm năm nữa, nhân loại mới lại thấy một thứ tương tự. Hãy tưởng tượng một con quái vật dài bằng thép, nặng tới hơn 600 tấn, dài hơn cả một sân bóng đá tiêu chuẩn mà các bạn vẫn xem ngoại hạng Anh mỗi tối. Thế mà nó lại có thể nhấc bổng mình lên khỏi mặt đất và bay lượn trên 9 tầng mây. Đó không chỉ là kỹ thuật, đó chính là một sự ngông cuồng của con người trong việc chinh phục bầu trời. Cái tên Meria trong tiếng Ukraine có nghĩa là giấc mơ. Và đúng là nó đẹp như một giấc mơ hoang đường nhất. Nhưng giấc mơ này không phải sinh ra để ngắm, mà nó ra đời trong một cuộc đua khốc liệt nhất của lịch sử nhân loại. Cuộc đua vào không gian giữa Liên Xô và Mỹ. Những năm 80 của thế kỷ trước, khi người Mỹ tự hào với tàu con thoi NASA, thì Liên Xô cũng không chịu kém cạnh với chương trình Buran. Ngặt mỗi, con tàu vũ trụ này nó to và nặng đến nỗi chẳng có phương tiện đường bộ hay đường thủy nào chở nổi từ xưởng sản xuất ra bãi phóng. Thế là các kỹ sư thiên tài tại tổ hợp Antonov đã nhận được một lệnh bài, phải chế ra một thứ gì đó có đủ sức cõng cả một con tàu vũ trụ trên lưng mà vẫn bay phăng phăng. Và thế là AN-225 ra đời, mang theo sứ mệnh không tưởng ấy. Sự liên kết giữa nhu cầu cấp thiết của một cường quốc và bộ óc sáng tạo của những kỹ sư vùng Kiev đã tạo nên một kết cấu cơ khí chưa từng có. Họ không đi xây mới hoàn toàn từ đầu vì như thế quá tốn thời gian, mà họ chọn cách độ lại từ người tiền nhiệm, chính là chiếc An-124 Ruslan. Nhưng đây là một cú độ xe kinh điển nhất của mọi thời đại, mà đúng hơn là một cú độ máy bay kinh điển nhất mọi thời đại. Họ kéo dài thân máy bay ra thêm mười mấy mét, gắn thêm 2 động cơ phản lực cực mạnh ở hai bên cánh, nâng tổng số lên thành 6 động cơ. Mỗi động cơ này thôi cũng đã đủ sức kéo cả một chiếc máy bay tầm trung rồi. Thế mà 6 cái cùng gầm rú một lúc thì chúng ta hãy tưởng tượng cái âm thanh ấy nó kinh thiên động địa đến mức nào. Nhưng cái hay nhất không phải là động cơ mà là cái đuôi. Vì phải cõng tàu vũ trụ trên lưng nên luồng khí nhiễu động phía sau sẽ rất kinh khủng. Các kỹ sư đã thông minh đến mức thiết kế lại cái đuôi thành hình chữ H với 2 cánh ổn định hai bên, giúp máy bay vẫn giữ được thăng bằng ngay cả khi đang thồ một khối tài sản khổng lồ ở trên mái. Nói về sức mạnh của AN-225 thì chúng ta phải dùng từ khủng khiếp. Nếu các bạn thấy những chiếc xe tải 18 bánh lăn trên đường cao tốc là đã to, thì AN-225 giống như một hạm đội xe tải gộp lại. Trọng lực cất cánh tối đa của nó lên đến gần 700 tấn. Để dễ hình dung cho các bạn hiểu, con số này tương đương với khoảng 10 chiếc xe tăng hạng nặng cùng lúc bay lên bầu trời. Để đỡ được một khối lượng khổng lồ ấy khi hạ cánh, dàn chân của nó cũng phải thuộc hàng khủng với 32 chiếc bánh xe cực kỳ chắc chắn. Mỗi lần nó hạ cánh, mặt đường băng như muốn rên rỉ dưới sức ép ngàn cân ấy. Người ta nói rằng chỉ cần nhìn AN-225 đáp xuống, bạn sẽ cảm nhận được mặt đất rung chuyển, một cảm giác vừa sợ hãi vừa phấn khích tột độ. Khoang chứa hàng của nó thì đúng là một cái hang không đáy. Nó dài tới 43 mét, rộng hơn 6 mét và cao hơn 4 mét. Với không gian ấy, người ta có thể nhét vừa cả một đoàn tàu hỏa nhỏ, thậm chí là vài chục chiếc xe ô tô hạng sang. Có lần, người ta đã dùng nó để chở một cái máy phát điện nặng đến gần 190 tấn cho một nhà máy điện ở Armenia. Đó là kỷ lục về một vật phẩm đơn lẻ nặng nhất từng được vận chuyển bằng đường hàng không. Không một chiếc máy bay nào khác trên thế giới, kể cả C-5 Galaxy của quân đội Mỹ, có thể làm được điều đó. Nếu C-5 là một lực sĩ cử tạ hạng nặng, thì AN-225 chính là một gã khổng lồ trong thần thoại, người có thể rời non lấp bể mà không tốn quá nhiều sức lực. Nhưng điều làm nên sức hấp dẫn của AN-225 không chỉ là những con số khô khan trên giấy tờ, mà là khả năng tùy biến đến kinh ngạc của nó. Không chỉ chở hàng trong bụng, nó còn có khả năng thồ hàng ngoại cỡ trên lưng. Những cánh quạt tua bin gió dài ngoằng, những bộ phận của trạm vũ trụ hay thậm chí là những thiết bị dầu khí khổng lồ mà không một tàu thủy nào chở kịp, tất cả đều được AN-225 xử lý gọn gàng. Nó trở thành cứu cánh cho những dự án khẩn cấp toàn cầu. Các bạn có nhớ đợt đại dịch Covid-19 hay không? Khi cả thế giới đang nháo nhào vì thiếu thiết bị y tế, chính giấc mơ này đã thực hiện những chuyến bay xuyên lục địa chở theo hàng trăm tấn khẩu trang và máy thở để cứu người. Lúc đó, nó không còn là một cỗ máy quân sự hay công nghiệp nữa, mà thực sự trở thành vị cứu tinh của cả nhân loại. Thế nhưng, cuộc đời của một huyền thoại đôi khi lại kết thúc theo cách đau lòng nhất. Ngày 24 tháng 2 năm 2022, khi tiếng súng vang lên tại sân bay Hostomel gần Kiev, cả thế giới nín thở theo dõi số phận của chiếc AN-225.
Nó đang nằm trong gara bảo trì, chuẩn bị cho những hành trình tiếp theo, thì làn pháo đạn đã không buông tha cho nó. Hình ảnh chiếc máy bay lớn nhất thế giới bốc cháy ngùn ngụt, phần đầu tan nát trong đống đổ nát của nhà vòm đã khiến nhiều người đứng ngồi không yên. Nó không chỉ là sự mất mát về vật chất, mà là sự sụp đổ của một biểu tượng, một giấc mơ chung về việc chinh phục những giới hạn của con người. Người ta đã cố gắng nói về việc phục hồi, về việc lắp ráp chiếc AN225 thứ hai vốn đang nằm dang dở trong kho từ thời Liên Xô. Nhưng ai cũng hiểu rằng, trong bối cảnh mà mọi thứ quá phức tạp, cái giá 500 triệu đô la hay thậm chí là hàng tỷ đô la không phải là vấn đề lớn nhất. Vấn đề là linh hồn của chiếc máy bay ấy, cái tinh thần của những năm tháng hoàng kim khi người ta dám mơ những giấc mơ điên rồ nhất, liệu có thể tái sinh được hay không? AN225 giờ đây không chỉ tồn tại trong những thước phim, trong những tấm ảnh và ký ức của những người may mắn nhất được tận mắt thấy nó xé toạc bầu trời, mà nó đã ra đi khi còn đang giữ trong tay hơn 200 kỷ lục thế giới. Một cái kết vừa bi tráng, vừa kiêu hãnh, như một vị tướng già ngã xuống trên chiến trường mà mình đã từng làm chủ. Hãy nói về những sứ mệnh của nó. Sứ mệnh đầu đời và cũng là lý do nó được sinh ra chính là cõng tàu vũ trụ Buran. Hãy tưởng tượng một con tàu vũ trụ to vật vã, nặng hàng chục tấn, được chễm chệ trên lưng của một chiếc máy bay. Hình ảnh chiếc máy bay AN225 thồ Buran bay lượn trên bầu trời triển lãm hàng không Paris Air Show năm 1989 trở thành biểu tượng bất tử của sức mạnh công nghệ thời bấy giờ. Đó không chỉ là vận tải, đó là một lời khẳng định với thế giới rằng không có gì là quá nặng với đôi cánh của Mira. Nhưng sau khi chương trình vũ trụ dừng lại, gã khổng lồ này không hề nghỉ hưu mà bắt đầu dấn thân vào những phi vụ thương mại còn kinh điển hơn thế nhiều. Một trong những kỷ lục chấn động của nó, một lần nữa lại cần phải được nhắc lại, đó là khi nó vận chuyển một chiếc máy phát điện cho nhà máy khí điện ở Armenia vào năm 2009. Bạn cứ hình dung một cái máy duy nhất nặng đến gần 190 tấn, tương đương với trọng lượng của khoảng 150 chiếc ô tô con gộp thành một khối đặc xịt. Không một phương tiện hàng không nào trên đời này có đủ cửa để nhét vừa, chứ đừng nói là nhấc nó lên cao đến 10.000 mét. Thế mà AN225 đã làm được, biến việc tưởng chừng chỉ có trong phim viễn tưởng trở thành hiện thực. Hay như lần nó chở hai cánh quạt tua bin gió dài hơn 42 mét từ Trung Quốc sang Đan Mạch. Cái độ dài ấy khiến người ta phải thiết kế lại quy trình xếp hàng, và chỉ có cái bụng mênh mông của máy bay này mới đủ sức chứa những thanh kiếm khổng lồ của ngành năng lượng tái tạo này. Không chỉ vậy, nó còn chở cả xe tăng. Năm 2001, nó thực hiện một chuyến bay chở tới 5 chiếc xe tăng chiến đấu hạng nặng với tổng trọng lượng hơn 250 tấn. Nhìn cái cảnh những cỗ máy chiến tranh lừng lững đi vào bụng máy bay giống như con kiến chui vào tổ, người ta mới thấy tầm vóc và sức mạnh thực sự của nó. Rồi những lần nó chở cả một đầu máy xe lửa nặng hơn 100 tấn băng qua đại dương, rút ngắn thời gian vận chuyển từ hàng tháng trời bằng đường biển xuống chỉ còn vài giờ đồng hồ. Mỗi chuyến bay như vậy là một kỳ tích. Nhìn lại hành trình của AN225, từ một công cụ của cuộc đua không gian trở thành ngôi sao của ngành vận tải thương mại và cuối cùng là một nạn nhân của chiến tranh, chúng ta mới thấy trân trọng biết bao những thành tựu mà con người đã tạo ra. Đối với những người yêu máy bay, AN225 không bao giờ chết. Nó sẽ mãi là cái tiêu chuẩn vàng, cái đích để người ta nhìn vào mỗi khi muốn xây dựng một thứ gì đó vĩ đại. Có thể sau này sẽ có những chiếc máy bay to hơn, hiện đại hơn, nhưng cảm giác choáng ngợp khi thấy 6 động cơ cùng gầm vang và cái bóng khổng lồ của máy bay này bao trùm lên mặt đất sẽ là thứ cảm xúc độc bản, không bao giờ có thể thay thế được. Tạm biệt giấc mơ, tạm biệt gã khổng lồ hiền lành đã từng mang cả thế giới trên đôi cánh của mình. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.